Kính chào quý khán thính giả của Người Việt Channel. Hôm nay tôi được tham gia một cái buổi gây quỹ cho hai nhân vật, đó là Beto O'Rourke và cô Bee Nguyễn. Thì thưa quý vị, cái người mà chúng ta tổ chức chương trình ngày hôm nay á, là chị, giới thiệu chị là Nguyen ra. Ok, dạ. Yến Huỳnh, xin lỗi, dạ. Yến Huỳnh, dạ, Ravi. Ok, dạ. Bây giờ xin mời chị giới thiệu và nói sơ lược về cái chương trình ngày hôm nay. Dạ, kính thưa quý vị, cảm ơn lắng tai nghe em nói chuyện dù cái program bữa nay này là rất là vui. Cái program này là cho mấy người Việt Nam mình, với cũng có người Mỹ ở đây, cho hội dân chủ, dân chủ phải không? Dân chủ là Democrats. Người Việt Nam là có dân chủ. Thấy sao mình là cũng có nhiều người dân chủ. Lý do. Okay. Yes. Okay. And so cái này là giống cái fundraiser cho Beto and Bee Nguyễn ở Georgia. Bee Nguyễn, lý do mình làm cái fundraiser cho Bee Nguyễn là tại vì Bee Nguyễn là người Việt Nam mình mà đang nói ra against Asian hate, for minority rights, voting to vote. So mình phải support người Việt Nam mình chứ. Ai mà ra làm candidate cho Secretary of State là rất là hay rồi. And then for Beto, why are we doing a fundraiser for Beto? Because mình cần thay đổi ở trong cái Texas, tiểu bang Texas này. Em là người Cô giáo. Thấy là education không có đủ funding, rồi mình phải có cái governor nào mà chịu cho funding cho học trò với cô giáo với trường học. That's why we need a new governor. And also about abortion là phá thai á. Sao mà chính phủ này của Texas không cho phá thai sau 6 tuần? Cái đó là ít quá. Mình phải cho quyền cho đàn bà theo ý của người đàn bà chứ đâu phải mà cho ý của người đàn ông. Có rất là khó khăn cho người trẻ, mấy đứa mà mới lớn lên mà bị accident, bị có bầu thì người ta phải cần phá thai đặng có to have a better life. And also about arms control. Ở Uvalde có cái shooting đó thì một học trò đó mới 18 tuổi mà được mua súng. Như vậy nguy hiểm quá. Mình phải đổi cái okay. All right. So we need to change. Phải thay đổi cái tuổi mua súng from 18 tuổi tới 21. Okay. Cảm ơn anh chị nhiều. Nghe Yến nói chuyện rồi bây giờ Yến sẽ phải đi nói chuyện với khách. Chị phải đi làm công việc. Cảm ơn chị Yến rất nhiều. Cảm ơn anh. Dạ, cảm ơn chị. Thưa quý vị có nghe được tôi nói không ạ? Tại vì chương trình có bị những cái trục trặc kỹ thuật nhỏ đó. Không biết anh chị em có còn nghe được tiếng nói của tôi thì vui lòng xin cho tôi biết nha. Và thưa quý anh chị em, thực sự chương trình sẽ bắt đầu vào lúc 7 giờ nhưng tôi có mặt sớm hơn để mà coi như cùng nói chuyện với quý vị trước về cái chương trình ngày hôm nay. Thì bây giờ chương trình đang bắt đầu và tôi sẽ hướng cái camera về phía bên đó. Good afternoon or evening, everyone. Can I please have your attention? Okay.
So I know we're a little ran behind the discussion, so we're going to go ahead and start. We're going to start with our opening ceremony. And okay. First and foremost, I hope everyone knows that this event is a campaign fundraiser for both Beto O'Rourke and Bee Nguyễn. We have a lot for you guys tonight. And before we get started though, we gotta take care of, you know, everyone don't leave your trash everywhere. You know, we have the trash cans and just be tight. All right, and without further ado, we're gonna go ahead and start with the United States national anthem. And helping us chúng ta sẽ bắt đầu buổi lễ chào cuối kỳ, thưa quý vị. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleam, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watched, were so gallantly streaming, and the rocket's grand land, the bombs bursting. Now we have the Republic of South Vietnam National Anthem, Please Rise. Xin mời quý vị cùng hát. Công dân ơi, đứng lên đáp thời sông núi, đồng lòng đồng đi hy sinh điều gì thân sống, vì tương lai quốc dân cùng sống pha khói bên, làm sao cho núi sông giờ nay luôn vững bền, dù cho thời vơi trên gươm dao, dù nước lấy máu đào đem bao, nòi dốc lúc biên phải cần giải nguy, người công dân luôn vững bền tâm trí, cùng chắc quyết chiến đấu làm cho khắp nơi càng tiếng người nước Nam cho đến muôn đời. Công dân ơi, mau hiến thân dưới cờ, công dân ơi, mau làm cho cõi bờ thoát cơn tàn phá vẽ tan, nòi dốc xứng danh nghìn năm dòng dông bạc hờ.
Now is the moment of silence. Vote of silence complete. I think everyone can now take their seats and you may relax. So the next portion of our event is going to be a more relaxed one. We'll play a little bit of music for you guys. You guys can go ahead and have some food if you didn't already have some. And we have a couple games around here. You guys can mingle, play the games, and just relax. And then we'll start the program in about 30 minutes. Thank you. You guys can get the food now, by the way. I don't know if I mentioned that. There's a lot of food. Please help yourself. Đồ ăn đã chuẩn bị xong rồi quý vị cái là tự nhiên là lấy cho mình ăn. Trong lúc quý vị ăn thì có thể là tôi nói thêm một vài lời. Dạ, xin anh chị định như My first ever. So it's my first ever heard of it. I didn't know South Vietnam used to have, did have a. Oh yeah. Oh yeah. There takes it on. I'm going to South Vietnam. Để trên TV mà bây giờ mình gặp được anh Cốt. Dạ xin lỗi ai nè. Tôi họ ăn. Dạ xin chào. Để trên TV nhiều lắm. Dạ cảm ơn anh. Dạ cái gì chúc nói chuyện với anh. Dạ cảm ơn anh. Dạ ông hai vợ chồng. Dạ vậy hả. Dạ chúc nó lại nói chuyện với anh chị nha. Dạ cảm ơn anh. Xin lỗi quý vị bởi vì đây là lần đầu tiên làm cái mà livestream ở ngoài sân khấu cho nên có nhiều cái trục trặc kỹ thuật, mong quý vị tha thứ cho. Và bây giờ thì là cái phần ăn uống. Chắc quý vị thấy là mọi người đang coi như là đi lấy đồ ăn, cũng như là cái buổi gây quỹ này nó có tính cách là cây nhà lá vườn do các anh chị em trẻ đứng lên họ thực hiện, cho nên có thể có nhiều cái khuyết điểm thì mong quý vị tha thứ cho, cũng như bản thân tôi cũng rất là nãy giờ bị trục trặc kỹ thuật rất là nhiều, nhưng mà bảo đảm bây giờ thì mọi sự sẽ tốt đẹp rồi. Bây giờ thì tôi xin phép được phỏng vấn một người khác nữa. Và chắc tôi sẽ mời anh Hubert Võ tới đây để phỏng vấn cùng quý vị. Sau khi mà họ đang chụp hình lưu niệm thì quý vị thấy trên khán đài đó bây giờ có một cái cuộc một cái buổi chụp hình để mà lưu niệm. Anh Võ, anh Hubert. Và bây giờ thì quý vị mời anh Hubert kéo cái ghế lại, anh em mình nói chuyện.
Bây giờ mình đang livestream về người Việt channel đó anh Hubert, và bây giờ thưa quý vị, anh Hubert Võ là một trong những người ứng cử viên dân biểu sắp tới đây của chúng ta. Thì cái camera đâu anh? Camera này. Bây giờ đó thì anh Hubert Võ cũng thể là một ứng cử viên tại tiểu bang Texas cho cái chức vụ dân biểu. Thì bây giờ anh Hubert Võ có thể cho mọi người biết cái cảm nghĩ của anh của ngày hôm nay và những cái chương trình của anh sắp tới trong tuần tới để mà gây quỹ tới anh Hubert Võ. Dạ, kính thưa quý đồng hương, hôm nay cũng là một cái sự hân hạnh để Hubert Võ có được cái sự may mắn mà tới tham dự với lại hội hôm nay. Và thưa quý đồng hương, Hubert Võ đã làm chức dân biểu từ năm 2005, cái đó là cái năm đầu tiên mà làm. Thì hiện bây giờ tới cuối năm nay, tới tháng 11 năm nay là ra tranh cử lại nhiệm kỳ thứ 10. Dạ thưa quý đồng hương, nhiệm kỳ thứ 10 là cho nhiệm kỳ năm 2023 và năm 2024. Dạ thưa quý đồng hương, và cũng xin cảm ơn tất cả quý đồng hương của tiểu bang Texas cũng như của thành phố Houston đã cho Hubert Võ trong suốt gần 20 năm vừa qua có một cái cơ hội để mà phục vụ cái đơn vị 149, và trong cái đơn vị đó cũng tất cả những sắc dân khác nhau. Và một lần nữa Hubert Võ rất là hân hạnh và được cái sự yêu mến của tất cả quý đồng hương. Cảm ơn anh Hubert Võ. Anh Hubert Võ, anh có thể nói là cái vấn đề gây quỹ của anh tuần tới như thế nào để cho khán giả biết và nhiều khi họ có thể đóng góp đến anh Hubert Võ. Mặc dù anh đã nói hôm qua rồi, nhưng hôm nay sẽ có những người mới nghe đó, cho nên có thể hôm nay anh nói cho mọi người biết cái chương trình tuần tới của mình vào ở trong cái nhà hàng Kim Sơn như thế nào. Dạ, xin cảm ơn anh. Hubert Võ có một cuộc gây quỹ vào cái ngày 23 tây nhằm ngày Chủ nhật tuần tới ở tại nhà hàng Kim Sơn trên đường Bel Air. Và thưa quý đồng hương, từ 6 giờ tới 9 giờ thì cuộc gây quỹ của Hubert Võ với mục đích là để có thêm đủ nhân quỹ để mà ra vận động tranh cử. Và thưa quý đồng hương, vận động tranh cử nào nó cũng rất là tốn rất là nhiều thời gian và rất là nhiều tiền. Và thưa quý đồng hương, thì nếu được thì xin quý đồng hương tới liên lạc với cô Hân hoặc là với lại đài Việt TV để mà có thể lấy mấy cái vé đó để Chủ nhật tuần tới có cuộc gây quỹ đó. Cảm ơn anh Hubert rất nhiều và chúc anh thành công. Và tuần tới mình cũng sẽ có mặt và livestream về tại nhà hàng Kim Sơn để ủng hộ cái vận động tranh cử của anh. Dạ, cảm ơn anh Hubert Võ nhiều nha. Dạ, thưa cảm ơn anh. Dạ, kính thưa quý vị, và như dân biểu Hubert Võ vừa nói với chúng ta biết đó là cái sự tranh cử của ông rất là nhiều cái gây go quý vị, nhưng mà 20 năm chiến đấu cho người dân tiểu bang Texas, nhưng mà quý vị biết cần nhiều người như Hubert Võ nữa. Như vậy chưa đủ đâu thưa quý vị. Chúng ta tiểu bang này là mọi người, nhất là dân Cali, cho rằng tiểu bang này tiểu bang đỏ, không thích. Nhiều người nói không thích đến Texas bởi vì tiểu bang của anh có Craig Abbott, nhưng mà quý vị đừng quên rằng đó là Beto cũng còn hy vọng chiến thắng lắm. Nếu mà quý vị thực tâm mà ủng hộ anh chị em đó, thì quý vị biết tiền bạc là rất là quan trọng. Cho nên nếu mà được đó, thì mong quý vị anh chị em ủng hộ cho Beto và cô Bee Nguyễn. Hôm nay tôi có để một cái link ở phía dưới trong cái phần description đó. Quý vị không phải đóng góp nhiều, 5 đồng cũng được, 10 đồng cũng được. Quý vị kéo cái screen xuống ở phía dưới đó, nó có cái phần gọi là donation đó. Thì quý vị không nhất thiết cần phải hiểu những cái với đây là thực hiện bởi giới trẻ, cho nên có nhiều cái điều mà nó cũng hơi gọi là khó hiểu đó quý vị. Nhưng mà quý vị chỉ cần kéo xuống và đóng 5 đồng, 10 đồng, 2-3 đồng, có đồng nào là tốt đồng đó, bởi vì nó không căn cứ vào số tiền nữa quý vị, mà số lượng người có lòng và có cái tinh thần để mà yểm trợ cho cái những cái người mà mình mong mỏi lên, để nhất là tiểu bang Texas, coi như là quý vị biết
bị lâm nguy bởi Greg Abbott, là một cái tên phải nói rằng rất là mình không biết nói là mình không biết dùng từ ngữ nào hết quý vị, nhưng mà phải nói là rất là độc ác, gửi những cái người di dân, bất kể họ là ai, con nít đàn bà trẻ em gì cũng gọi là gạt họ rồi gửi họ đi qua những cái vùng đất xa lạ mà họ bị lường gạt như vậy. Thì bây giờ để tiếp tục chương trình hôm nay, chúng tôi thấy có mặt của anh Hoàng Bách nè, có sự có mặt của anh Bùi Cơ Điệt nè, những người quen đó, rồi của anh mà nhà báo Mai Loan, của chị Hoài Bắc, và nhiều người thì tôi không quen, nhưng mà có một vị đến nói chuyện với tôi, nghe tôi nói trên Người Việt Channel rất nhiều, nhưng bây giờ mới gặp mặt, và để tôi mời anh đó lại để mà hỏi chuyện anh một chút xíu nha quý vị. Hi, how are you? Oh, okay. Would you like for me to get an interview with I have hundreds of people are watching right now. So would let me get a chair. Let me get a chair. Okay. Have a seat. Let me set the. Okay, good. We stay see both of us. Kính thưa quý vị, trước mặt tôi đó là ứng cử viên Carla Wyatt. Tôi mới gặp bà ngày hôm nay thôi. Hiện giờ bà đang ra ứng cử là Harris County Treasurer, tức là người mà lo về ngân sách của cái quận Harris, là một cái quận là lớn nhất nhì nước Mỹ nha quý vị. Thì bây giờ bà sẽ có vài lời nói cùng quý vị và tôi sẽ cố gắng thông dịch. I was trying to introduce you to to everybody who is watching right now, and I would like for you to tell them a little bit why you about yourself and why would you want to do this kind of job, county treasurer. Yeah, absolutely. Well, thank you so much for interviewing me. My name is Dr. Carla L. Wyatt. I am the Democratic nominee for Harris County Treasurer. I have worked for Harris County for the last 20 years. I started out as an intern 20 years ago, and so I've had the opportunity to work with and for just about every department at Harris County, including flood control, toll roads, right-of-way, construction, facilities, engineering, budget management, a county commissioner, and currently I work for Constable Eagleton on the east side of town. Everything that you saw on TV that was Hurricane Harvey, it was me. Yes. I'm a communications specialist, so I do communications, outreach, public relations, and emergency management. And so for 37 days, we worked and we provided information to citizens in Harris County to ensure that they had the correct information about what was going on. I actually have a PhD in environmental toxicology. Some people say, well, what does that have to do with being Harris County Treasurer? Well, I'm a statistician and I'm a researcher, which means I can count real good and I can find stuff. Oh, you know what? I'm a math teacher. You're a math teacher. Okay. Together. So Maybe I assist you. So you understand. And so I decided to run for this office because I've seen a lot at Harris County. I feel like I can make a positive change. I am a servant leader. Because I have worked for the county, I know a lot. I mean, it's just been a long journey for me, and I'm really excited to be the Democratic nominee. Right. I do have a Republican opponent. He's a super nice guy. He just doesn't know anything about Harris County. I see. I happen to be the most experienced person. I believe that experience matters, and I'm looking forward to being the next Harris County treasurer. Okay, thank you so much. It's very nice, and you're watching her right now. Please, if you live in Houston, in Harris County, you need to go to vote for Dr. Carla Wyatt. Yes. She's everything she says. She not only have an experience, okay, a lot of experience. She is a PhD in environment, but she knows a lot about numbers. She has a lot of experience. Bà có rất là sorry, I need to speak Vietnamese. Okay. Khi mà tôi nói chuyện với bà Carla Wyatt thì bà không những là một người có rất là nhiều kinh nghiệm, nhưng mà một người rất là nhiệt tình trong những cái cơn bão. Bà đã giúp cho cộng đồng của người Việt và cũng như là người Mỹ ở trong cái Harris County. Quý vị biết Harris County là nơi có đông người Việt Nam nhất, trong đó có cái khu vực Bel Air hiện nay. Thì bà đến đây để kêu gọi những quý vị đang ở Houston, đang sống ở trong khu vực này đến để bầu cử cho bà, bởi vì người đối thủ của bà rất là tốt, rất là nice, nhưng mà không có những cái kinh nghiệm để mà làm cái công việc này.
Và đó là những lời bà muốn trao đổi quý vị. Mong quý vị ở Houston hãy đi bầu cho bà. And please tell your listeners that I don't want to be the treasurer for one group or another. I want to be the treasurer for all of Harris County, for every subset of Harris County, whether it's Bel Air, Tomball, Katy. It doesn't matter to me. I want to be the treasurer for all of Harris County. Bà nhắc nhở với chúng ta rằng bà không phải chỉ là một người làm việc cho Harris County, nhưng nếu bà đắc cử đó thì bà làm việc cho tất cả những cái khu vực khác ở trong cái tiểu bang Texas, hay là ở trong cái khu vực mà bà có thể có chịu trách nhiệm và có quyền hạn. Yes. So thank you so much. Thank you so much, Dr. Carla Wyatt. Carla like the hurricane, Wyatt like Earth. Okay. Nice to meet you. Okay, thank you. You take care. Và kính thưa quý vị, tình cờ thì mà tôi được phỏng vấn bà thôi, chứ còn tôi cũng có dự định và để tôi đi kiếm ra một vài người nữa để mà trao đổi với quý vị. Thì để nói trở lại bà Carla Wyatt này á, thì quý vị biết cái chức Harris County Treasurer tức là bà lo về ngân sách, ngân quỹ, tiền thế thâu vô thâu ra, bà sẽ kiểm soát không có cho cái sự thất thoát vân vân. Thì đó là cái nhiệm vụ của bà, là coi như là trưởng ban hay là chúng ta nói là giám đốc cơ quan ngân khố của Harris County. Và bây giờ quý vị cho phép tôi đi kiếm thêm một người khác để mà phỏng vấn nha. Okay. Nãy giờ có ai kêu chứ? Quá. Nãy giờ có ai gọi không? Không. Có. Nhiều lắm. Và kính thưa quý vị, bây giờ tôi kiếm được một trong những người trong ban tổ chức, đó là anh Nguyen, đúng không anh Nguyen? Dạ, cảm ơn. Dạ, anh Nguyen có vài lời chia sẻ với quý khán thính giả là tại sao anh có cái cảm hứng nào mà thực hiện cái vụ gây quỹ này? Cảm ơn Nguoi. Cái lý do mà một nhóm người Việt ở Houston đã quyết định đứng ra để làm cái buổi tiệc ủng hộ ông Beto O'Rourke and cô Bee Nguyễn ở Georgia là ở cái thời điểm này chúng ta thấy rằng nếu mà mình không có dùng cái lá phiếu của mình để nói lên cái tiếng nói thì có lẽ những người họ vẫn còn tin là ông Donald J. Trump là người được vẫn còn là tổng thống nước Mỹ, mặc dù qua nhiều sự kiện tụng ông ta đã thua
và đưa lên tới cả tối cao pháp viện cũng không có được tối cao pháp viện xét xử. Và gần đây ngay cả ở tối cao pháp viện, khi mà ông tìm cách ông đình trệ cái vấn đề xét lại những hồ sơ mật của ông Master Special, thì ông ta cũng vẫn bị thua. Tòa vẫn không có cho ông đình trệ cái vấn đề đó. Và gần đây ngay cả ông Donald J. Trump đã bị một cái trác tòa của Ủy ban điều tra tháng Giêng 6 Tây, cái cuộc nổi loạn hôm tháng Giêng 6 Tây ở Quốc hội. Và như vậy thì quý vị đủ thấy rằng những cái người mà vẫn còn tin ông Trump là thắng cử trong cái cuộc tranh cử vừa rồi, thì mình hy vọng rằng họ sẽ thấy rằng cái lá phiếu của họ, nếu mà họ thay đổi để bầu cho những người trong đảng Dân Chủ thì nó rất là quan trọng. Hơn nữa, những cái người chẳng hạn như cô Bee Nguyễn là người luôn luôn ủng hộ cái vấn đề Stop Asian Hate, tức là xin ngừng lại, đừng có hành hung người Á Đông nữa. Thì cái phong trào này cô Bee Nguyễn là một trong những cái người sáng lập, và nếu cô được đắc cử thì cô sẽ tiếp tục cái cuộc hành trình này để chống những cái người mà có những cái thái độ hung hăng đối với người Á Đông. Rồi hơn nữa, nếu cô là được cái đắc cử cái chức Secretary of Texas, Secretary of State ở Georgia, cô sẽ là người đứng ra kiểm chứng tất cả những cái cuộc bầu cử và sẽ tránh được cái sự gian lận trong tương lai. Còn về ông O'Rourke, Beto, nếu ông ta đắc cử được cái chức vị thống đốc của tiểu bang Texas, ông ta sẽ nới rộng cái vấn đề bảo hiểm sức khỏe cho tất cả người dân ở Texas, và là cải thiện lại vấn đề giáo dục để mọi người đều có được một cái sự bình đẳng trong vấn đề học vấn. Ngoài ra vấn đề súng đạn, nếu ông Beto mà được đắc cử thì ông ta cũng sẽ tìm cách ngăn chặn những cái đạo luật do đảng Cộng Hòa đưa ra rất là dễ dàng trong vấn đề buôn bán súng đạn cho ngay cả những người chưa được tuổi đi bầu. Thì đó là những cái vấn đề mà chúng ta nên đứng lên để mà dùng cái lá phiếu của mình để nói lên tiếng nói của mình và cải thiện lại cuộc sống của chúng ta ở tiểu bang Texas cũng như ở tiểu bang Georgia. Dạ, cảm ơn quý vị. Bây giờ thì nếu quý vị xong rồi. Dạ, cảm ơn anh rất nhiều. Cảm ơn Nguyen. Và kính thưa quý vị, chúng tôi có một ứng cử viên mà tôi mới gặp được, tôi không biết cái nguồn gốc và cái tiểu sử của anh. I just told my listeners that I just met you. I don't know what you're running for. I don't even know much about you, so you can tell us something about you. Right now we have about 400 people watching. Okay, sure. My name is Gene Wu, W-U. I'm the current state representative in the state of Texas for Southwest Houston. So I represent like Gulfton, Sharpstown, the Chinatown area. On the east side of Beltway 8. Okay. So nếu quý vị mà sống ở east side Beltway 8, Sharpstown, là đây là một ứng cử viên mà của đảng Dân Chủ mà quý vị mà ông mong mỏi quý vị bầu. So I've been in office for the last decade, for 10 years. So just like my friend Hubert Vo, I was not born in this country, but you know, my family a naturalized citizen from China, and very honored to represent this area. Ông Vũ, ông nói rằng đó, ông cũng như ông Hubert Vo không có sinh ở nơi đây, ông đã làm dân biểu của tiểu bang trên 10 năm và ông muốn phục vụ cho quý vị đồng hương. Xin mời. So, you know, it's really important for me to make sure to represent and take care of immigrant communities, the refugee community. That's why I think it's very important to make sure that we show respect to the Vietnamese community,
and to make sure that that we're able to reunite the families and take care of everyone. Dạ, ông rất là lo lắng về vấn đề di dân và nhất là cộng đồng của những người tị nạn, và ông muốn thực hiện những cái điều đó để mà giúp đỡ cho một cái cộng đồng của những người tị nạn được phát triển hơn và những người di dân. And like almost all of the Asians that are elected to office, I am a Democrat. If you want to vote for the Asian candidates, if you want to support Asian people this November, the easiest thing to do if you're not sure is to vote for all the Democrats. Vâng, ông nói rằng ông là một trong nhiều người Á Châu mà là theo đảng Dân Chủ, cho nên đó, để bảo đảm là bỏ phiếu cho người Dân Chủ thì quý vị hãy vào khi mà lựa phiếu thì cứ bỏ cho Dân Chủ hết, là quý vị bảo đảm. Yeah. So I think it's very important for the Asian community, for the Chinese community, for the Vietnamese community to all speak up, to all vote, to show the power. Theo ông nghĩ rằng đó là đối với cộng đồng người Việt, người Trung Quốc và nói chung là người Á Châu, đó là rất là quan trọng cho chúng ta có tiếng nói bằng cách bỏ phiếu và phải đi bầu, đó là cái sức mạnh của chúng ta. And I know the Vietnamese community has in the past supported Republicans a lot, right? That's true, right? Yes. And my question I always ask is, they come here, they say, give us money, give us your vote, but what do we get? What have they given to us? Right. Ông rất là ngạc nhiên khi thấy mà cộng đồng người Việt chúng ta rất là đông những người theo đảng Cộng Hòa, thì không hiểu là tại sao khi chúng ta tới đây thì cần cái sự giúp đỡ hay bỏ phiếu thì chúng ta không có được cái sự đáp ứng. Look in the state. Do you see a single Vietnamese appointed to a state board, a state commission, to any major position in the state? Do you see anybody? You see a single Vietnamese in Governor Abbott's office. Quý vị nhìn lại đi, quý vị đang ủng hộ cho đảng Cộng Hòa, quý vị nhìn lại ông Greg Abbott thì ông có bổ sung một người Việt Nam nào trong bất cứ một cái chức vụ nào của chính phủ Texas hay không? Mà đó là cái lý do quý nhìn vào từng cái chức vụ như là commissioner đến bất cứ những chức vụ nào, ông Greg Abbott không hề bổ sung một người Việt Nam nào vào trong cái chức vụ đó. So I promise you this. If you go and help Democrats win, I promise you that you will see Vietnamese Americans appointed to major positions. Vietnamese and other Asian Americans will be in office in the administration and be respected and shown respect. Vâng, tôi hứa với quý vị một điều rằng nếu mà tôi được bỏ phiếu và tái trúng cử đó, thì một điều tôi sẽ làm là tôi sẽ chắc chắn cho những người đưa đẩy những cái người Việt Nam hay là những cái Á Châu nắm những cái chức vụ quan trọng trong cái chính quyền của tiểu bang Texas. And it is time for all of our community to do more than just be good workers. Đã đến lúc mà chúng ta đó phải là làm nhiều hơn, chứ không phải chỉ là một người làm việc tốt mà thôi. It's time to show everyone our power. Đến bây giờ chúng ta phải coi như là chứng minh cho mọi người chúng ta có một cái sức mạnh. Support Democrats, support the Asians that are running, the Vietnamese judges, the Vietnamese state reps, the Asian judges, the Asian state reps, everybody. Vote Democrats. Thank you so much. Vâng. Ông nói với quý vị là hãy bỏ phiếu cho những người dân của đảng Dân Chủ, những người Á Châu, hãy lần lượt bỏ phiếu cho những người này. Đó là cái sức mạnh của chúng ta. Thank you very much. Please help yourself and take the pins. As well as in the front, we have some shirts that are for sale. They're $20, and we do have a couple of yard signs that are $10 a piece. Once again, that's all located in the front desk. Please help yourself. And I want to thank, obviously, if you're in here, you've already donated. So I want to give a round of applause. If you guys can please help me in doing that for everyone who donated.
As of right now, just the online donation, I think it's about $6,705. Yeah, that's not including things that have been checks or in cash yet. We also want to thank sponsors. We obviously, there's a lot of people who helped get this event together. There's the planning committee as well as some various groups that helped us put it all together. So I want to give a round of applause for everyone who helped get the event together. Thank you. I hope dinner and everything was good. And so without further ado, I'm going to hand it over to my co-MC to introduce our very first speaker. Okay, dạ, cảm ơn quý vị. Quý vị đang có nói chứ đây mình có thật mới dựng được đạo nha quý vị. Anh phải nói rồi với tiếng đi ngày mai đi, ngày hôm nào đó đi bầu, sẵn sàng đi bầu về kêu gọi về đi bầu đó quý vị. Thì bây giờ cái người đầu tiên xin giới thiệu đó là cô Liz Townsend. Cô sẽ speak cho anh Daniel Nguyễn. Ok, Daniel Nguyễn là một người ở Pearland. Ông là president của Asian American Democrats of Texas. Ông cũng là một ứng cử viên cho Pearland ISD. Ông đã một người trẻ nhất và có nhiều cái ý tưởng trẻ và sẵn sàng. Đối với ông cái vấn đề rõ ràng trong sổ sách của nhà trường rất là quan trọng. Ông muốn student và teacher phải là cái quan trọng đầu tiên của trường học. Ông hiện giờ là volunteer, một người thiện nguyện viên cho những cái tổ chức như Vietnamese Culture and Science Association, University of Houston Vietnamese Students Association, and Viet for Biden. I'm sorry. I'm very sorry. I got David and Daniel. I'm very sorry, Lynn's house. I'll do it again. I promise I'll do it right. Thưa quý vị thông cảm, tôi cũng già rồi, hơi lầm cảm cho tóc bạc nữa. Ok, sở dĩ mà tôi đứng đây đó là tại vì họ cũng có một cái người trẻ, một người già để hai thế hệ. Cho nên là nếu quý vị mà nghe tôi nói cái gì mà nó hơi trật thì xin quý vị thông cảm cho mình. Ok, bây giờ để trở lại cái vấn đề em đe nhiều đi. No, I can do it. Okay, Daniel Lee. First, we will be hearing about Daniel Lee, who is running for House District 26 in Fort Bend County. Daniel Lee decided to run for Texas House Representatives to use his experience, education, and legal career to have Texans have a strong and compassionate voice as their representative. He's a proud native Texan. Daniel has been encouraged by the amount of vigil that have been spilled in both state and national politics. It's time for a voice that cares about everyone, not just big money donors. Family is at the forefront of every decision he makes. Being raised in a hardworking family, his parents instilled the value of American dream at early age. They taught him important business skills in both their restaurant and real estate firm. Daniel learned it did not make how much money there was to count if the dishes were not washed. Always finish what you start. Well, one of his mother's most important piece of advice. It's a right to the UT of Texas. He developed a keen understanding of the economy while earning his bachelor's degree in economics. He worked for various Texas State House representatives, organizing bills and responding to anti-torture in the Capitol. Daniel advanced their education at Thurgood Marshall School of Law
at Texas Southern University. Although Daniel cannot be here tonight, we support his campaign wholeheartedly. Please welcome his campaign manager, Liz Townsend. Cái ông ứng cử viên không có mặt được hôm nay, cho nên cái bà đại diện của ông sẽ lên nói chuyện cùng quý khán thính giả. Daniel Lee, and I apologize. All right, how's everyone feeling tonight? Do you get a round of applause for them who made this food? It's absolutely amazing. It's delicious. Thank you so much. I'm here in place of Daniel Lee. He regretfully has a family emergency in which he could not make it. So he sent me instead. And I just want to be here to tell you all a little bit about what it stands for and what our campaign stands for. When I met Daniel, I was very surprised that he was just a real person. And a lot of times that's what you really need to connect with in politics. It's just a real person. And that struck me because that's something that Beto also does. He's just a real person and you can talk to him. He's accessible and you can ask him any questions, right? But I'm getting kind of nervous. So you know what? I'm not going to use the script. I'm just going to talk. What are some of the issues that is important to everybody? I know like property taxes is one, especially. Daniel Lee has a plan to lower property taxes, and that includes finding funding in order to compensate for the property taxes. Oh my God, that sounds boring, doesn't it? Look, Daniel Lee stands for truth. He stands for honor. He stands for family, and he stands for those who need help. He has been a lawyer for 15 years. As a lawyer, he's been in family law and seen some awful things, and he's seen some amazing things, and he's helped many families. Like he said in there, his family is the forefront of every single decision that he makes. And when he ran for the office, it was his family that decided that this was the thing that he was going to do. And that's what we really need, right? Just somebody who cares, because we need to expand on that. We need to expand healthcare. We need to do all these things, but how are we going to do it? Well, we need legislators that are going to write the legislation and pass the laws. And the only way we're going to get those laws passed, in which we can protect the Asian communities and make our streets safer, are having good legislators. And Daniel Lee is one of those people that needs to be there. He has experience in Austin with legislation. There's a lot surrounding public safety right now. And there's a way that we can expand on healthcare, expand on public safety. There's a way that we can expand on ways to fix the infrastructures in this community. And it may be controversial, but it might work. How many of y'all are in House District 26? Does anybody know their House district? No? No? Okay, I think I lost everybody. That's okay. No, if you're in House District 26, please, and you don't know where you live, your legislator is the one that has the power to change what's happening. Education has been dwindled due to special interests. We have private companies funneling money into these, private schools and giving the, same money to candidates like JC Chettom. We cannot let our public schools be destroyed any further. As far as I'm concerned, it is like the defunding of it has been very concerning. And the quality of education goes down when you defund it. When you defund it, you don't get better teachers. And that's another thing that Daniel is very passionate about. So I'm going to stop rambling now. And I'm going to turn it over to the next person. Here you go, Sarah. Thank you so much. I really appreciate it.
And I appreciate all of y'all's patience and thank you. Have a good night. Thank you for speaking. We have a little card right here for you. It's a little thank you. We also are going to give a little small donation toward the campaign. Although we don't have that check present, we will make the donation. Yeah, thank you. Yeah, thank you. Thank you all. Okay. Thank you, Daniel Lee's representative. Also, I forgot to mention in the back, we have these raffle boxes and the tickets that you got. If you want whatever prize you want, to make sure to put it into that raffle box. Okay. Our next speaker attended the University of Houston, and soon after he graduated with his mechanical engineering degree, he was bitten by his entrepreneurial bug and started his own business. It grew into a successful computer distributor, and he later went on to diversify into a variety of different businesses. Thankful for the opportunities his new country and its people provided him and his family, he became a U.S. citizen and felt a strong obligation to give back to the community through public service. In 2004, he was first elected to District 149 of the Texas House of Representatives. As a member of the legislature, he serves as vice chair of the Insurance Committee and is a member of the Pensions, Investment, and Financial Services Committee. Throughout his service, he's focused on public and higher education, accessible healthcare, public safety, and economic development. Please welcome our first Vietnamese representative in the Texas legislature, Hubert Bo. Very proud and happy to be here tonight. And as I look at all of you tonight, I remember in 2005, when I first ran my first campaign in 2004, and no one believed me that I could defeat an opponent of 22 years. So it was the first election was always a tough one. So, you know, at the end of the day, out of 40,000 votes, did you remember how many votes I win by? Anyone? Out of 40,000 votes cast in my election, I won by 16 votes. And my opponent, he challenged me in court. He said that we cheated. So we had at least 2 recounts, recount after recount, and he was not satisfied with the outcome at all. So he challenged me in court. Finally, we have the Democratic Party with the lawyers who put together the whole team and proved to them that there was no hanky-panky show. There's no fraud. So finally, after 2 months into the process, the judge declared that there was no fraud. So my opponent decided to run against me the second time. So the second time, I won by almost 2,000 votes. So since 2004 till now, this is my 18th year already in the Texas House, and I'm running for the 10th term right now, which is going to be 19th year and 20th year. And you know that, look at this district right here. You can see the difference in this district, right? I mean, no more flooding, beautification. We have our landscape, we have our main streets, and I always
listen. So if you have any concerns or anything that you want to share to beautify this area, please let me know. I always welcome ideas and thoughts. So just call me. Thank you. Thank you, Mr. Hubert Vo. Of course, here's a thank you card, and as well, we will be making a donation on behalf of the committee to your campaign. Thank you. Chris Mickey. Và cái người kế tiếp là một cái người mà có thể nói là rất là quan trọng cho những ai ở cái khu Bel Air, và cũng là bạn của cái nhóm thân hữu của Beto and Bee Nguyễn. Tôi muốn giới thiệu tới cô Leslie Briones. Cô là một đang running cho Harris County Commissioner Precinct 4. Yeah, that's Leslie Briones. Có một vài lời để giới thiệu với quý vị là Leslie, you can stay here. I'll speak to the people because I know that you will be Harris Commissioner for this precinct. Cô là người Texas. Cô grew up ở US-Mexico border. Cô hiểu cái sự làm việc khó khăn của những người lao động, những cái sự đoàn kết của gia đình và của cộng đồng. Cô nói được 2 thứ tiếng Mễ và Việt Nam. I mean, sorry. I say you can speak Vietnamese. I'm sorry. I wish one day. She speak English and Spanish. Cô nói tiếng Tây Ban Nha và tiếng Anh, of course. I'm sorry. You know, I'm up here. I don't drink, but I start getting. Cô là trước khi cô vào làm chính trị, cô là một cô giáo. Cô dạy ở trường ở cái khu cái vùng Valley, tức là cái khu mà gần biên giới Mễ và nước Mỹ. Cô học rất là giỏi. Cô attend Harvard University. Yes. Graduated with honors. Cô support scholarship and working 3 part-time jobs to put herself to college. Wow. Như tôi đã nói trước, cô là cô giáo lớp 8, lớp 10 ở cái khu nghèo nhất ở Texas. Nhưng mà sau đó cô trở thành một thẩm phán cho Harris County Silver Court at Law number 4. Cô làm việc một thẩm phán không có thiết bị, luôn luôn đặt vấn đề công bằng và trong tình cảm đối với những cái người có tội. Sau đó cô được cái Harris County Silver Court at Law Church. Cô là thẩm phán ở trong Harris County cho tới 2019. Cô là người được Houston Bar Association đánh giá là một cái người rất là sáng suốt trong cái vấn đề làm việc thẩm phán của cô. Bây giờ cô là cô lập ra cái Texas Latin Judges, tức là cái nhóm người Mỹ Châu Latin làm thẩm phán, và cũng là Houston Co-Chair National Association of Women Judges. Và cô ta là nhờ người làm về National cái association của thẩm phán mà là đàn bà. Leslie là hiện giờ là Adjunct Professor at University of Houston Law Center. Và tôi xin nhường lời lại cho cô Leslie Briones. Thank you. Xin chào quý vị. I look forward to learning more from all of you. And I too will follow in the footsteps of our esteemed representatives and will always listen. And I will always be here. So I'm Leslie Briones, and I'm grateful to be running to be your next Harris County Commissioner, Precinct 4, where we are right now.
And as a proud woman of color, as a Latina who grew up in the border, whose family moved to this country because they believed in the American dream, I believe deeply that Harris County must be a place where the American dream works for everybody, where all of our families have a fair shot, where all of our families can be safe, safe from crime, safe from discrimination, safe from flooding, where all of us have the opportunity to get a good education, a good job, good health care. I am proud of the progress we have been making in Harris County moving forward. But we need to keep moving forward for all of our families and not move back the clock the way many are doing in Austin and the way many are doing in Washington, D.C. To me, I believe deeply in democracy, deeply. And again, that's one of the reasons my family moved to this country. But the truth is, democracy is on the ballot. Our freedom is on the ballot. Our opportunity is on the ballot. Our safety, the respect for our communities of color is on the ballot. And so all of us, all of our communities of color and all of us generally, I believe that more unites us than divides us. I believe that if we come together and empower each other, we will keep moving forward. And I ask you, some of you in this room may be Republicans or maybe neighbors or friends with Republicans. To me, what have they done to help your Vietnamese community, our Latino community, women and our rights to our bodies? What have they done, right? Are they showing up? I would say the answer to that is no. But what I can say is, just as I did when I was one of your judges, I wore a black robe. I didn't wear a red robe or a blue robe. Everybody who walked in my courtroom, I upheld their rights, I respected them, and treated them with the dignity they deserved. And that is what I will do as your next county commissioner. I will represent all of our communities, and especially our communities of color that have been underserved. I don't see many of us appointed to boards in Harris County. I don't see enough of us getting contracts from the county. We are just as skilled, if not more skilled, because we have that grit. We have that persistence, that work ethic that came with our ancestors when they came to this country. So I will stand proudly, always, united as Precinct 4, as Harris County residents, as Houstonians, as Texans, as Americans, and as citizens of this world. We are going to move forward in Harris County. And I ask humbly for your vote, please. Early voting starts October 24th. The ballot, we have the longest ballot in Harris County in the whole country this year. We have the longest ballot. I will be at the very end, or second to the last. So that same persistence and grit that we have, we're going to need it when we go vote. Page after page, please vote from the very start to the very finish, from the very top to the very bottom. I always say, vote Beto to Briones, right? Go all the way down to the bottom. But as a mother, I want to raise my 3 little girls in a place that's going forward. And I know all of us in this room don't want to go back. That's why we are here. So I am so thankful for the invitation. Thank you for having me. Please, I ask for your vote. Please vote Leslie Briones for Harris County Commissioner, Precinct 4. So thank you. Let's vote Democrat. Let's vote Democrat. And I'm a proud Democrat. Vote all Democrats. Yes. From the very You will top. not miss her. You will not miss her. Because It's on the the bottom. truth is, and I know, I mean, I'm Latina, right? I have tios and tias that are Republican. I'm sure many of you, I feel like you've probably heard it many times. Oh, people think our community is Republican or moving Republican. No, you know what? At the end of the day, they haven't been serving us. So regardless of how you may have voted, I would argue Democrats will be the one who will show up, literally show up and be the ones who respect you,
fight for your rights, and move us forward. So let's move forward together. Thank you. Thank you, Leslie, for that wonderful speech. Here's your thank you card. And as well, we will be making a small donation towards your campaign. Thank you so much. Round of applause, everybody. Little girls, but I'm going to put to bed soon. So if I don't get to say goodbye to every one of you, I will see you soon on the other side of our. Way to go, Leslie. Okay, I have the honor of introducing our next speaker. He proudly serves the people of District 137 in the Texas House. Nãy giờ quý vị đã nghe cô Leslie nói chuyện rồi đó. Bây giờ tôi xin mời cô Leslie nói chuyện cùng quý khán thính giả ở trên YouTube. Thousands of crime victims. He's currently an attorney in private practice. Since being elected as a state representative, I'm Leslie Briones, running to be your next Harris County Commissioner, Precinct 4. I'm humbly asking for your vote. Early voting starts October 24th. As your commissioner, I will represent your community and all communities. We need to be moving Harris County forward. And as a proud woman of color, as a mother of 3 daughters, as an educator, lawyer, and former judge, I will be fighting for all of our rights. I will make sure that all of our families keep moving forward. We deserve a Harris County where we are all safe from crime, safe from discrimination, safe from flooding, and a Harris County that is more affordable and that we have access to good education, good health care, good jobs, and good roads and parks for our families. So I would be honored to have your vote. Leslie Briones, running to be your next Harris County Commissioner, Precinct 4. You can learn more at lesliebriones.com. Here's how you spell my name. lesliebriones.com. Thank you. OCA Greater Houston Advisory Board, the Chinese Community Center Advisory Board, and the Baker Ripley Neighborhood Center Advisory Committee. Advisory Committee. He has also cô Leslie vừa rồi đó quý vị là đã ứng cử với chức vụ gọi là County Commissioner. County Commissioner là người coi như là lo vấn đề xây dựng cầu cống đường xá cũng như là thiết lập cái ngân sách cho cái county. Đó là cái chức vụ của cô. Cô là người mẹ, người Mỹ gốc mẹ. South Texas College of Law in Houston. Please help me in welcoming District 137 Representative Jean Wu. Thank you so much. For those of you that don't know, Huberville is my neighbor to the west. It's an easy to understand it. He represents everything to the west of Beltway 8. I have everything to the east of Beltway 8, and we are very good friends. I've been honored to represent this general area of Southwest Houston for 10 years now. And I've always looked up Hubert is not only my colleague, but he's also someone I look up to, and I respect him very much. So you are very well served by his leadership. So make sure to support him and support his re-election. And I'm very happy that you're here today to support not only Beto, but also Bee Nguyễn. Bee Nguyễn, I know she's from Georgia, but Bee Nguyễn is actually a friend of mine too. We met a long time ago, and we started talking, and I sent her a lot of money too. And I'm very excited for Bee in Georgia, and for all Asians running all over this country. You know, Hubert's been in office almost 2 decades, right? Yeah. When he ran for office, there were almost no other Asians running for office, right? He was a pioneer, the first Vietnamese American to be elected to state office, right?
And so I'm number 5 in the state's history. And people always clap and say, oh, that's wonderful. I say, what are you clapping for? What are you clapping for? Asian Americans have been here for over 100 years. And we're just now to number 5. We should not be proud of that. We should be mad. We should be mad that our community does not have more representation. We should be mad that our community does not get more respect, right? And I want to tell you a little story. And this is back in 2018, right? You guys, in 2018, in the entire Harris County, when we have 100 positions in Harris County, state rep, commissioners, Congress, judges, like 100 positions easily. And the Republicans had 1 elected Asian in the entire county. Harris County, the 2nd or 3rd largest county in the United States. Republicans had 1 elected Asian. That was Judge Teresa Chang, right? And Judge Teresa Chang was, even among Democrats, she was very well liked, especially in the Asian community. She was respected and people liked her. She did a really, really good job, okay? And the Asian community was very proud of her. She was one of the only people out of 90 positions. She was one of the only people that the Republicans knocked out of office in their primary. Why did they do it? Did she do a bad job? No. One of the best judges on the bench. Did she do something wrong? No. One of the best judges on the bench. Do you know why they got rid of her? Her opponent went around to all the Republicans and say, she has an accent. I can't understand what she's saying. And do you know what the Republicans did? They tossed her out. That is the value of Asian Americans to the Republican Party. If you look around this state, if you look at Harris County, the first Vietnamese American judge, the first Vietnamese American woman judge, Democrat. The first Vietnamese American state rep, Democrat. The first Vietnamese American male judge, Democrat. Over and over and over again, the party that respects our community, the party that does more than just say nice, beautiful things to you. Oh, we love you, we care about you. And then when we need them, when we want them to show up, when we say our community is under attack, where are they? Where are they? In all the years, I know the Vietnamese community leans Republican. I know especially older Vietnamese love Republicans. I want you to go ask them. The Vietnamese community has supported Republicans for so many years, without question. We give them money, we give them votes. Leslie Briones is right. What have you done for this community? Name me one Vietnamese American that Governor Abbott appointed to a top board. Name me one Vietnamese American in his administration. Name me one Ông vua ông Vietnamese đang nói về American cái sự kỳ thị của put in tiểu a bang position of Texas power. đối với người Việt Nam. Người Show Việt me. Nam chúng ta cũng như những người mặc dù Nothing. rằng sống ở thành phố Houston rất là What? đông, phải nói là đóng đứng ngang thứ 3 Our community, trên toàn nước not just Mỹ. Vietnamese, Vì sao có Chinese, LA Filipino, Korean, Japanese, và San Jose, Indian, Pakistani, nhưng mà không có một cái người nào everybody được bổ vào một needs cái to chức vụ start nào saying, cả. Không có người Việt we Nam nào hết. give
Vậy mà chúng ta cứ tiếp tục bỏ phiếu cho Cộng hòa và chúng ta không có được cái gì hết. Đã đến lúc chúng ta đòi hỏi một cái sự tôn trọng, kính trọng. Chúng ta đã đòi hỏi rất là tế nhị, rất là tử tế. Bây giờ chúng ta đòi hỏi cái sự tôn trọng, kính trọng họ đối với cái cộng đồng người Việt Nam chúng ta. Chúng tôi đã cho quý vị cái sự ủng hộ hàng chục, mấy chục năm nay và chúng tôi không có được một cái gì hết và chúng tôi không được cả một cái sự tôn trọng nào cả để mà đáp đền lại. Chúng ta bắt đầu sẽ giúp cho đảng Dân Chủ. Không những chúng ta chỉ có những người được bầu cử vào chức vụ dân chủ, những người Á Châu phải có, nếu mà người Á Châu chúng ta nếu mà ủng hộ cho Beto thì khi mà ông ta thắng cử thì những người Á Châu sẽ được bổ nhiệm vào những chức vụ quan trọng, không phải như dưới cái thời của Grab Abbott ngày hôm nay. As it is important to help elect Bee Nguyễn in Georgia. Thành ra chúng ta phải giúp đỡ để cho bỏ phiếu cho Bee Nguyễn và Beto để chúng ta đạt được cái gọi là sự tôn trọng. Và chúng ta phải bỏ phiếu cho những người như Hubert và Daniel Lee cũng như bà Leslie hồi nãy. Đây là những người đã đến tham dự với chúng ta và họ mong chờ chúng ta bỏ phiếu cho họ. Ông Ngu, ông nói là ông rất là ghét khi mà những người đó họ cứ vỗ đầu chúng ta, vỗ vai chúng ta, khen chúng ta, nhưng mà khi chúng ta lên tiếng thì họ bảo chúng ta đi chỗ khác, đi im lặng hay giữ sự im lặng. Đến lúc cái chúng ta cần phải có được cái sự chúng ta cần phải chấm dứt yểm trợ những người của Đảng Cộng Hòa, bởi vì họ không có tôn trọng chúng ta một cách rất là rõ ràng, một cách rất là trắng trợn. Họ tìm đủ mọi cách để đưa chúng ta ra, cái chủng tộc của chúng ta ra khỏi những cái chức vụ trong chính quyền. Chấm dứt cho tiền, chấm dứt ủng hộ những người không có quan tâm đến chúng ta. Hãy giúp cho những người mà ủng hộ chúng ta, thương chúng ta và làm nhiều hơn cho chúng ta. Tôi xin hứa với ví dụ khi mà đảng Dân Chủ thắng thì cái cộng đồng của người Việt Nam sẽ có một cái chỗ đứng danh dự. Thank you, Eugene. Can I get a round of applause for that beautiful speech? Yeah. And you will also be making a donation towards your campaign. Thank you, sir. Oh, by the way, Eugene also donated $1,000 to Bee Nguyễn. Thank you. Okay, the next one. I'm sorry, we run a little late, so we have the last candidate would like to talk with this is Dr. Carla Wyatt. I would like to introduce Dr. Carla Wyatt. She's running for Harris County Treasurer. Her job, she wants to make sure every people in Harris County with the money owed by unclaimed fund in Harris County will get your money. Nếu mà quý vị có tiền ở trong Harris County mà quý vị không biết là nó còn ở trong đó thì quý vị nhớ bỏ phiếu cho bà. Please vote for her so she can get the money for you. Please welcome Dr. Carla Wyatt.
Good evening, ladies and gentlemen. How are you guys tonight? Dạ, bà I am Dr. Carla L. White. I am the bà Democratic nominee for Harris County Treasurer. Carla đang nói chuyện. Last 20 years, I started out as an intern. I do not speak Vietnamese. However, I am here to support you. I'm not running for me. I'm running for you. I worked Tôi for không. the last 20 years. I got tired, and Jane is correct. I got tired of seeing things that were not happening properly. So I decided to stop being quiet. I decided to run. And in this run, I will make sure that you have a clear understanding of where your money is. Most of you probably didn't even know that there was a treasurer's office until I showed up. And so I will be here. I will be in the community. I will be touchable. You can call me. My name is Carla L. White. I'm not going anywhere. I'm Carla like the hurricane, White like Earth. And I plan to be your next Harris County treasurer. Jean is absolutely correct. We need change. I am that change. I will be, and this is so shameful to say out loud, I will be the very Cái chức first vụ của bà White đó quý vị là lo về vấn đề tài chính của Harris County. Trong cái chức vụ này đó là bà phải coi những cái tiền nó đi đâu, nó về đâu, và bà kiểm soát những cái tiền bạc. Và bây giờ bạn đang kêu gọi cái sự ủng hộ của chúng ta. when I found out that there was never an African American treasurer. I will only be the fifth female, which is shameful to say. We need to make change. Bà đang than phiền về cái vấn đề đối xử tệ đối với những người thiểu số, trong đó có người da đen. Well, I'm a statistician and I'm a researcher, which means that I can count real good and I can find stuff. I happen to be a communication outreach, public Bà relations. biết đếm, biết làm thống kê rất là hay, cho nên bà sẽ có cái vấn đề giữ tiền cho người dân, bà rất là giỏi. Because I was in the background coordinating all of those things for you to get the right information during Hurricane Harvey. And so I look forward to being your Harris County treasurer. I'm not going to be a blue Harris County treasurer. I'm not going to be a red Harris County treasurer. I'm going to be the Harris Là County người treasurer. sẽ And I look forward to serving you. Thank you so much for allowing me. Thank you, Dr. Carla White. Okay, so we're gonna move on to a fun little part of the program. If you guys remember, you guys have those blue little raffle tickets. If you guys can get those out for me. All right, while you guys are doing that, let me take a moment to honor some very generous donors to the group. First and foremost, we have the Madden Group that donated $2,250. Mr. Eugene Nguyen, who donated $1,000. Susan, I'm sorry, I'm gonna butcher his last name. Raft, $200. In Rabe, $400. Selena Rabe, $200. Kathy Lamb, $300. I just checked about 10 minutes ago on the website. Currently, we've raised just online $7,230. All right, do you guys have those blue raffle tickets out? Because I don't see any blue raffle tickets. All right, so the first item we have is an Italian bag. Woo! I think it's real. Oh. Okay, so to keep us honest, we're gonna have someone from the audience help us. We make sure no fraud here, okay? All right.
want to announce the number? Okay. All right, so 611085 611085. Hey! All right, if you win, please come on stage. Come on stage. Okay. We're getting audited. Okay, on stage, to take a picture to show that we're not, we gave away the gift. You're lucky. You got it. Hey, make sure there's no fraud, okay? Kỳ này ai mà thắng sẽ được chai rượu. Bây giờ đến phần xổ số nha quý vị. Nhưng mà đừng. Yeah, don't worry. Even she went, I won't let it happen. That's cheating. Trang Nguyễn 6177214824. Ai là Trang Nguyễn? Oh, do we have? Oh, chị, okay. Được chai rượu chị. Oh, chai rượu hơi nặng anh chị có chừng. Oh, mấy người chụp hình không? Chụp hình với cô nè. Xin quý vị mình nhớ là đây cái cuộc rút thăm raffle này rất là công bằng và rõ ràng, không có ăn gian lận gì hết nha quý vị. Tôi không thắng là gian lận đó nha. Không kêu tên tôi là gian lận đó. Nếu quý vị có cảm thấy gian lận thì xin đưa lên tối cao pháp viện. Thank you. Okay. Wireless speaker. You can, quý vị có thể vừa nghe nhạc vừa làm vừa cắt cỏ. The wireless speaker is a Wi-Fi, Bluetooth, everything. Yeah, rửa chén, giặt đồ, cắt cỏ đều có thể nghe được hết. Yeah. Okay, số mấy con? Đọc cái số nha. Okay, 611066 611066. Lynn Cone. Oh no, she's gone. All right, next raffle ticket. 611066. Hiện giờ theo ban tổ chức đã được 7-8 ngàn rồi đó quý vị, ít nhất đây nha. Going once, twice. Okay, I guess we have to pick another number. If you're not here, what should we do? Oh, maybe you should have. Okay. Another name? Okay. Another name. Hey. Tiếp nào. Tiếp nào. Tiếp. Hey. Cảm ơn chị. Chị về chị cắt cỏ nha. Nhớ nghe nhạc. Đó, anh mời.
Ok, cái giải kế tiếp là dây chuyền cho đôi cặp bồ bịch vợ chồng gì cũng được hết. Đem đưa cao lên con lên đàn cho mọi người thấy là hấp dẫn thì có thể mua thêm raffle tickets. Ok, đưa 2 cái lên, một cái đàn ông, cái đàn bà, 2 cái đàn bà hết hả? Oh, ok, that's fine. We equal opportunities. Ok, xong chưa? Sao chưa? Con lấy chưa? Oh no, cannot. We get another one. Giờ chắc con đẩy xuống được rồi, mỏi tay chưa? Phương Võ con. Phương Võ. Chị Phương Võ đâu? Anh Phương hay chị Phương gì ở đây? Phương quách năm rồi. Ok, 611042. 611042. Oh, đi về rồi. Ok. You left? Yeah. Oh my God. Again. Thuận Nguyễn. Ở 611101 phải không chị Thuận? Đúng rồi, ok. Ok. Cái necklace này cho 2 người. Ok, một cái cho cô, cái con gái cô đi 2 người, quá tốt. Dạ. Ok. Còn nữa không? Oh, Target gift card. Cảm ơn. One more. Cái 2 người này quen quá, bây giờ đọc ra rồi quý vị đừng có nói tôi ăn gian nha, tại vì người này là bạn thân của tôi, Mai Hải Kiệt. Chị Mai Hải Kiệt. Nhưng mà không hoàn toàn là công bằng trong cái vấn đề này, không có gian lận nha. Chị Mai Hải, chị phải số 1611078 không? Coi đúng không? Chứ không thôi người ta nói mình ăn gian chị Mai Hải. Chị coi cho đúng chứ không thôi tôi kiện phiền phức lắm á. 611078. Chị có đem hồ sơ mập về nhà không? Nhớ nó chưa? Ok. Ok. Chị đem mấy cái recipe nấu ăn thì được. Đem hồ sơ mập về nhà. Em biết chị nấu ăn rất là ngon. Ok, cảm ơn chị Mai Hải. All right, thank you. We still have some more raffle tickets back there. We're going to take a little short break from doing the raffles. If you guys want a bigger chance of winning, you can donate a little bit more and get some more raffle tickets. Sẵn đây để mình nói lại cái mục đích của cái buổi họp mặt ngày hôm nay thôi quý vị. Như quý vị biết trong cái vấn đề bầu cử sắp tới, như quý vị đã từng nghe ông Wu hoặc là Theo Bình Võ hay là cô Rio, thì tất cả chúng ta không thể nào quay ngược cái đồng hồ trở lại. Tháng 11 này mình quay ngược cái đồng hồ lại chỉ có 1 hour. Quý vị được ngủ thêm 1 tiếng nữa. Tuy nhiên Đảng Cộng Hòa ở Texas và ở Washington đang quay cái đồng hồ này lại thế kỷ 18, 19, có thể là thế kỷ 17 của quý vị. Quý vị nhìn vào cái việc họ không cho người đàn bà được quyết định về thân thể của họ. Mình phải trao cái quyền lại cho người đàn bà được quyết định trong cái vấn đề sinh sản. Người đàn bà không thể nào
bị đảng Cộng Hòa và những người có đầu óc quá thiển cận quay ngược cái xã hội này về thời tiền sử. Nó giống như hồi thời đàn bà chỉ là một cái máy đẻ con mà thôi. Chuyện đó không có thể xảy ra được quý vị. Đàn bà phải ngang hàng, phải đi làm lãnh lương giống như đàn ông. Người đàn bà không thể nào làm nô lệ trong vấn đề sanh đẻ. Do đó chúng ta phải đi bầu cho người đảng Dân Chủ. Họ có một cái tinh thần rất là cởi mở và thoải mái. Quý vị phải hiểu rằng ngoài vấn đề đó, quý vị phải nhớ rằng từ ngày đảng Cộng Hòa nắm quyền ở Washington và ngay cả ở những cái tiểu bang khác, cái vấn đề kỳ thị chống người da vàng rất là cao. Nếu quý vị để ý, người Việt Nam, người Trung Hoa, người Đại Hàn, chẳng hạn như người Đại Hàn ở Georgia đã bị tàn sát một cách khủng khiếp. Người Việt Nam mình bị đánh đập ở California, ở New York, mà không ai trong chính quyền nói một tiếng gì cả. Tại vì những cái người đó họ là những cái người tối cao của da trắng. Họ nghĩ rằng mình không phải là người, không phải là human. Đó là cái mà chúng ta phải đi bầu. Thưa quý vị khán thính giả, hôm nay tôi phải chấm dứt chương trình ở đây để chuẩn bị về làm cho chương trình cho ngày mai. Mong quý vị sẽ có mặt để tham dự chương trình của tôi với chị Ái Vân vào ngày mai với những chủ đề rất là hay. Thì mong hẹn gặp quý vị ngày mai, và nhất là quý vị đang có mặt xin bấm like ủng hộ chương trình Gây Quỹ của chúng tôi. Và nếu mà quý vị có những cái thắc mắc gì về vấn đề gây quỹ đó thì rất tiếc bây giờ tôi không có liên lạc được với những cái người trong ban tổ chức để mà tìm cái cách để giúp cho quý vị gửi tiền đến một cách dễ dàng. Thì nhưng mà tuần tới chúng tôi còn một cái buổi gây quỹ nữa cho dân biểu hưu vực võ vào ngày Chủ nhật 23 tháng 10, thì mong quý vị tham dự. Dù không có đóng góp cũng không sao, chúng ta mỗi người đều có một cái cách đóng góp khác nhau. Thì bây giờ tôi xin coi như là chấm dứt cái chương trình ngày hôm nay, và xin hẹn gặp quý vị, đa số quý vị khán thính giả thân yêu của tôi và chị Ái Vân vào ngày mai vào lúc 12 giờ trưa giờ California và vào lúc 2 giờ chiều giờ Houston. Xin cảm ơn và xin hẹn gặp ngày mai. Cái người mà quý vị không muốn được đắc cử sẽ được đắc cử, rồi lúc đó quý vị sẽ còn thổi tiếng.